Gõ chậm, tay đang bận. Nói với AI như gọi điện, nhanh hơn gõ mấy lần, lại rảnh tay. Miễn phí, nói tiếng Việt. Nếu bạn đã biết mở AI lên rồi nhưng ngại gõ, gõ trên điện thoại thì mỏi tay, hay tay đang bận bế con, nấu ăn, đi đường thì cách nhanh nhất là cứ nói. Trong video này mình sẽ chỉ bật nút micro ở đâu để nói mà không tốn đồng nào, nói sao cho AI nghe đúng, cho AI đọc câu trả lời lại cho mình nghe. Và một lưu ý quan trọng nhất, giọng nói hay nghe nhầm nên nói xong nhớ đọc lại. Cuối video có một thẻ 5 câu để nói thử, cứ mở lên là dùng được. Mình là Học Lỏm AI, bắt đầu nhé. Vì sao nó lại tiện? Gọn trong hai điều. Một, nói nhanh hơn rõ nhiều. Cùng một câu dài, bạn nói ra chỉ mất vài giây, còn gõ thì lâu hơn hẳn, nhất là gõ trên điện thoại. 2. Rảnh tay. Đang bế con, đang nấu ăn, đang đi đường, không tiện gõ thì cứ nói. Chỉ vậy thôi, nhưng đổi hẳn cách bạn dùng AI mỗi ngày. Nói với AI không tốn một đồng nào, và cũng không cần số điện thoại Mỹ hay gì cả. Có hai chỗ để bật, chọn cái nào cũng được. Chỗ thứ nhất, ngay trong app AI trên điện thoại, ChatGPT, Gemini hay Claude, cạnh ô nhập tin nhắn có một cái nút hình micro. Bấm vào, nói tiếng Việt bình thường, nó gõ chữ ra cho bạn. Chỗ thứ hai, bàn phím Gboard của Google, góc trên có nút micro nhỏ. Bật lên là bạn nói thành chữ được ở bất cứ ô nhập nào, kể cả khi mở Claude.ai trên trình duyệt. Cả hai đều miễn phí và nghe tiếng Việt tốt. Bạn nói xong, nó ra chữ, rồi bạn gửi như gõ tay bình thường, không có gì phức tạp. Không phải việc nào cũng hợp nói, nhưng ba việc này thì nói tiện hơn gõ hẳn. 1. Hỏi nhanh khi rảnh tay. Chợt thắc mắc một điều gì đó mà tay đang bận, cứ nói câu hỏi ra là có câu trả lời ngay, không cần đặt việc xuống để gõ. 2. Nhờ dịch nhanh khi đang đi. Cần nói một câu với người nước ngoài, bạn nói câu tiếng Việt rồi bảo dịch giúp sang tiếng Anh, nhanh hơn gõ mà tay vẫn rảnh. 3. Brainstorm, nói ý rời. Trong đầu có mấy ý lộn xộn chưa sắp được, bạn cứ nói hết ra một tràng, rồi bảo AI gom lại thành một danh sách gọn gàng. Nói thì dễ tuôn ý hơn gõ nhiều. Muốn AI nghe đúng ý, có vài mẹo nhỏ khi nói. 1. Nói rõ ràng, tốc độ vừa phải. Đừng ví nhí, cũng đừng nói quá nhanh, cứ như đang nói chuyện bình thường với một người. 2. Nắt câu tự nhiên, đừng cố nói một hơi thật dài không nghỉ, nói từng câu ngắn, nó bắt ý dễ hơn. 3. Và đây là chỗ quan trọng nhất, số và tên riêng thì đọc chậm, rõ từng chữ. Đây là chỗ giọng nói hay nghe sai nhất. Ví dụ đọc số điện thoại, bạn tách ra từng cụm 3-4 số một, đừng đọc liền một hơi, nó ghi lại đúng hơn nhiều. Còn nếu đang ở chỗ ồn, chỉ cần đưa điện thoại lại gần miệng một chút là nghe rõ hơn hẳn. Nói là một chiều, chiều còn lại cũng tiện không kém. Cho AI đọc câu trả lời lên cho bạn nghe. Trong app, cạnh mỗi câu trả lời thường có một nút hình cái loa. Bấm vào là nó đọc to nội dung bằng tiếng Việt, bạn không cần nhìn màn hình. Cái này tiện nhất khi mắt bạn đang bận, đang đi đường, đang nấu ăn, đang bế con. Bạn nghe câu trả lời như nghe một tin nhắn thoại vậy. Nhiều người vừa làm việc nhà, vừa bật cho AI đọc một bài giải thích dài, nghe như nghe radio, đỡ phải dán mắt vào màn hình. Vậy là rảnh tay cả hai chiều. Bạn nói câu hỏi ra, AI đọc câu trả lời lại, không phải chạm vào màn hình lần nào. Giọng nói tiện, nhưng có 3 điều nên nhớ để khỏi phiền về sau. 1. Ở chỗ ồn, nó dễ nghe sai 1-2 chữ, cách sửa nhẹ nhàng thôi. Nói xong, liếc lại dòng chữ nó vừa gõ ra, sai chỗ nào, sửa chỗ đó rồi mới gửi. 2. Và quan trọng nhất, số tiền, ngày tháng, tên riêng rất hay bị nghe nhầm. Trước khi gửi một tin có số tài khoản hay tên người, đọc lại một lượt cho chắc. Đừng tin ngay là nó nghe đúng. 3. Đừng đọc to thông tin nhạy cảm ở chỗ đông người, mật khẩu, số thẻ, chuyện riêng tư. Ở quán cà phê hay trên xe buýt, người bên cạnh nghe hết đấy. Chỗ đông thì cứ gõ, hoặc để về chỗ yên tĩnh hay nói. Nói tiện nhưng vẫn giữ ý một chút. Giờ mình làm thật cho bạn xem, đúng kiểu bạn sẽ dùng. Nói một câu thật tự nhiên rồi để AI trả lời. Trên điện thoại, mình chỉ cần bấm nút micro cạnh ô nhập rồi nói. Vì sao ban ngày bầu trời màu xanh mà lúc hoàng hôn lại chuyển sang đỏ cam? Giải thích thật đơn giản, dễ hiểu như đang trò chuyện. Ở đây mình gõ ra để bạn thấy rõ chữ, nhưng trên điện thoại thì chỉ cần nói thôi. Và đây là câu trả lời. Để ý nó mở đầu rất tự nhiên. Được luôn, để mình giải thích kiểu trò chuyện nhé. Đúng cảm giác đang nói chuyện với một người thật. Rồi nó giải thích không sổ thật ngữ. Ánh sáng mặt trời thật ra là trộn đủ màu.
Màu xanh bị hắt tứ tung nên ban ngày nhìn lên đâu cũng thấy trời xanh. Còn lúc hoàng hôn, ánh sáng phải đi qua một lớp không khí dày hơn nhiều. Màu xanh rơi rụng hết dọc đường, chỉ còn màu đỏ với cam đi thẳng tới mắt mình. Thế là trời đỏ cam. Đó, mình chỉ nói một câu bằng lời, AI trả lời rõ ràng bằng tiếng Việt gọn gàng, không gõ một chữ nào. Chỉ nhớ, nói xong cứ liếc lại chữ cho đúng, và câu trả lời vẫn là bản nháp, mình đọc rồi mới chốt. Với lại cho bạn dễ nhớ, mình để sẵn 5 câu. Mở AI lên, bật micro, nói thử ngay. 1. Giải thích chủ đề nào đó cho mình bằng lời, thật đơn giản. 2. Mình đang bận tay, tóm tắt đoạn này giúp mình. 3. Gợi ý nhanh 5 ý cho việc của mình. 4. Đọc lại câu trả lời cho mình nghe. 5. Mình nói hơi lộn xộn, sắp xếp lại ý giúp mình. 5 câu đó là 5 việc rảnh tay ai cũng nói thử được trong 1 phút. Mình để nguyên văn trong phần mô tả, lưu lại hoặc chụp luôn thẻ này để cạnh máy cho dễ nhớ. Vậy đó, nói với AI thật ra nhanh và tiện hơn gõ nhiều, lại rảnh tay. Miễn phí, nói tiếng Việt, chỉ cần bật nút micro là dùng được. Nhớ một điều cho vững, giọng nói hay nghe nhầm tên với số. Nói xong đọc lại rồi hãy gửi. Và như mọi khi, AI chỉ đưa bản nháp, người kiểm lại và chốt vẫn là bạn. Tập tới mình sẽ điểm qua những tính năng AI mới đáng thử, lọc ra vài cái thật sự hữu ích, bỏ qua mấy thứ màu mè cho đỡ mất thời gian. Nếu video có ích, tối nay thử bật micro và nói với AI một câu xem sao nhé. Rồi kể cho mình nghe cảm giác lần đầu nói chuyện với AI. Cảm ơn bạn đã xem và hẹn gặp lại ở Học Lỏm AI.